Khi bệnh nhân bị viêm gan C, họ rất là lúng túng, họ rất là lo sợ, mà không phải họ buồn không, mà cả gia đình của họ đều buồn. Xã hội mà thì nó có nhiều cái người ta có khả năng, hoặc nhiều người ta không có khả năng. Thì theo như mình biết á, thì cái căn bệnh viêm gan C này với người mà người ta có điều kiện để người ta điều trị á, thì nó cũng không có là cái gì mà là gọi là nó lớn với họ. Nhưng mà với những cái người mà khó khăn như mình, trong cái hoàn cảnh như mình, thì thật sự nó là một cái điều gì đó nó rất là nặng nề luôn, nó rất là khó luôn. Nghiên cứu điều trị viêm gan C đã thực hiện cách đây 6 năm và hiện nay thì đã có kết quả cuối cùng, đó là chúng tôi có thể rút ngắn thời gian điều trị từ 12 tuần theo nhánh điều trị cơ bản xuống còn 4 hoặc 8 tuần, đồng thời sẽ giảm được chi phí điều trị lớn cho bệnh nhân. Ochre has been conducting trials in Vietnam for more than 30 years. We work really closely with the Hospital for Tropical Diseases, and one of the main problems that they have is hepatitis in this country. At the same time, the type of hepatitis C in Vietnam is slightly different overall from what we see elsewhere. There's a particular type called genotype 6 that is quite common in Vietnam, but relatively uncommon in other countries. Đối với viêm gan siêu vi C thì lại chưa có vaccine để phòng bệnh. Hiện nay thì đã có thuốc điều trị đặc trị cho viêm gan siêu vi C. Tuy nhiên thì để thực hiện cái liệu trình này thì cần phải có ít nhất là 3 tháng và chi phí vào khoảng hơn 30 triệu đồng. Tại vì nhóm khách hàng của mình thứ nhất là vừa đồng nhiễm viêm gan C và HIV, thì người ta phải chủ yếu là tập trung vào chính là cái vấn đề điều trị HIV, và thêm những cái khách hàng mà đang điều trị Methadone thì người ta cũng phải duy trì vấn đề điều trị Methadone bằng cái việc mà đóng phí hàng tháng, và cái thu nhập nó cũng bấp bênh, ra là cái chi phí về điều trị viêm gan C vẫn là một cái thách thức với họ. Khi mà tôi biết tôi bị viêm gan C á, là tôi luôn luôn tôi phải chủ động tôi gìn giữ cho vợ, cho con, cho người thân trong cái sinh hoạt gia đình và sinh hoạt vợ chồng. Viêm gan C lây truyền như bệnh HIV, và nhóm đối tượng khó tiếp cận của bệnh viêm gan C này bao gồm nhóm tình dục đồng giới, tiêm chích ma túy, nhiễm HIV, lao động tình dục, cũng như là nhóm tù nhân. Vì vậy, nhóm nghiên cứu muốn tìm phương pháp mới để rút ngắn thời gian cũng như là chi phí để điều trị cho nhóm đối tượng khó tiếp cận này. So there were two main results from the Vietnam's trial, which was designed to ask two types of questions. The first is a more simple question, which was really which is the better treatment between two options, both of which are recommended by WHO, but neither of which have been put to a randomized controlled trial. One option is called soft velpatosphere, and the other one is called soft declatosphere. And there was some thought beforehand that soft velpatosphere might be better in a Vietnamese setting. Actually, what we found was both were very good, but if anything, there was a higher chance that soft declatosphere was more effective at curing hepatitis C in the context of this trial. So that was the main overall finding. Within that, we also then compared different strategies for using treatment, and we found that we had good cure rates with all of these. So the three options included a really short course of treatment, only 4 weeks, where we added interferon to the antiviral therapy, one where we shortened therapy based on how quickly people were responding, and one where we gave people weekends off after their second week of treatment to complete their 12 weeks. And in all these settings, the cure rates were very high. And so what these mean is for a small group of patients who really struggle to access care, these might be helpful in discussion between a patient and their carer. Một cái nghiên cứu rất là công phu, rất là nhiều các nhánh. Khi chúng tôi biết được thông tin nghiên cứu, tôi nghĩ rằng là nó sẽ tăng cái lựa chọn. Khi mà chúng ta có nhiều lựa chọn hơn thì bản thân thầy thuốc cũng sẽ dễ dàng hơn trong từng bệnh cảnh lâm sàng của người bệnh, dựa trên cả cái điều kiện của bệnh nhân. But I would be very optimistic that this will be part of guidelines both internationally and for Vietnam. Một phác đồ mà nếu rút ngắn được thời gian điều trị cũng như sử dụng những loại thuốc mà rẻ nhất nữa thì nhiều bệnh nhân có thu nhập không cao sẽ được tiếp cận. Như vậy thì với kết quả nghiên cứu này, Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là Bộ Y tế Việt Nam sẽ có thể điều chỉnh lại, cập nhật lại cái phác đồ điều trị
Từ đó thì sẽ tạo cơ hội rút ngắn cái thời gian điều trị cũng như là sử dụng những kết hợp thuốc hiệu quả và giá cả có thể chấp nhận được. Như vậy thì sẽ tạo điều kiện cho rất là nhiều người bị viêm gan CPC có thể tiếp cận thuốc. It's an international collaboration. It's a collaboration between Imperial College in London, the University of Oxford in the UK, OCRU, which is part of the University of Oxford, but here in Vietnam, and then partners in the Hospital for Tropical Diseases in Ho Chi Minh City and the National Hospital for Tropical Diseases in Hanoi, because it was conducted through COVID. Imagine where you have the healthcare system completely disrupted by the pandemic, but we still need to enroll patients, to treat patients with hepatitis C, and here we are with the trial completed, despite the most horrific pandemic that anyone's ever seen. Nghiên cứu Việt Nam được thực hiện từ năm 2018 và hơn 6 năm thực hiện nhờ sự phối hợp và hỗ trợ của rất nhiều đối tác, bao gồm Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, CDC Hồ Chí Minh, CDC Hà Nam, CDC Hà Nội, các tổ chức phát triển cộng đồng, các tổ chức phi chính phủ mà chúng tôi mới có thể thực hiện được dự án này. I think as a global effort, we're really trying to eliminate hepatitis C by 2030. It's a really ambitious goal, but I think the data we have here is an important contribution to try and help with those targets.